mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục sức khỏe trên website mạng y tế.vn. Viêm âm hộ âm đạo. Viêm âm hộ âm đạo là tình trạng viêm các bộ phận sinh dục ngoài của phụ nữ. Tình trạng này thường do vi trùng, vi nấm hoặc ký sinh trùng. Ngoài ra viêm âm hộ âm đạo còn do lượng estrogen thấp, viêm teo âm đạo, hoặc do đáp ứng dị ứng hoặc kích ứng với các chất như kem diệt tinh trùng, bao cao su, xà phòng hoặc tắm bồn với sữa tắm. 1. Những nguyên nhân viêm âm đạo do vi trùng. 40 đến 50% các trường hợp viêm âm đạo là do vi trùng. Tỷ lệ viêm âm đạo do vi trùng thật khó xác định, nhưng nhiều nghiên cứu cho thấy khoảng 10 đến 41% phụ nữ đã bị viêm âm đạo do vi trùng ít nhất một lần gặp trong đời. Viêm âm hộ âm đạo gặp nhiều nhất ở những phụ nữ có nhiều bạn tình và thấp nhất ở phụ nữ chưa quan hệ tình dục. Bệnh này không được xem là một bệnh lây truyền qua giường tình dục, cho dù người bệnh có thể mắc qua quan hệ tình dục. Viêm âm đạo do vi trùng không do một loại vi trùng đặc biệt nào gây ra, mà là hậu quả của sự mất cân bằng trong quần thể vi khuẩn bình thường của âm đạo. 90% số vi khuẩn tìm thấy trong âm đạo bình thường thuộc họ Lactobacillus. Vì những nguyên nhân chưa rõ, có sự thay đổi của quần thể vi khuẩn dẫn đến ưu thế phát triển của các loại vi khuẩn khác. Bệnh nhân viêm âm đạo vi trùng có số lượng vi trùng như Gardnerella vaginalis, Mycoplasma hominis bacteroides và Mobile Angus rất nhiều trong âm đạo. Các vi trùng này được tìm thấy với số lượng từ gấp 100 đến 1000 lần so với âm đạo bình thường. Ngược lại, vi khuẩn Lactobacillus lại hiện diện với số lượng rất ít hoặc hoàn toàn không có. Viêm âm hộ âm đạo do vi nấm thường thấy từ 20 đến 25% trường hợp viêm âm hộ âm đạo là do nấm Candida. Khoảng 75% số phụ nữ bị nhiễm nấm âm đạo ít nhất một lần. 80 đến 90% trường hợp viêm âm hộ âm đạo do nấm Candida là do sự phát triển quá mức của nấm Candida albicans. Dùng kháng sinh bừa bãi sẽ diệt các vi khuẩn cộng sinh có ích trong âm đạo và gây ra sự bùng phát của vi nấm Candida. Bệnh hiếm khi gặp ở bé gái trước tuổi dậy thì và phụ nữ độc thân. Viêm âm hộ âm đạo do vi nấm thường gặp ở phụ nữ có thai, đái tháo đường không kiểm soát, dùng thuốc tránh thai hoặc dùng nhiều kháng sinh. Viêm âm đạo do Trichomonas chiếm 15 đến 20% các trường hợp viêm âm đạo. Ước tính có khoảng 120 triệu phụ nữ nhiễm Trichomonas trên toàn thế giới. Khác với hai loại âm hộ âm đạo mô tả ở trên, bệnh do Trichomonas được xem là một bệnh lây truyền qua đường tình dục. Bệnh xảy ra ở cả nam lẫn nữ, và nguyên nhân là do nhiễm ký sinh trùng đơn bào Trichomonas vaginalis. Nhiễm Trichomonas vaginalis thường kết hợp với những bệnh lây truyền qua đường tình dục khác bao gồm cả HIV gây bệnh AIDS. Ngoài ra, viêm âm hộ âm đạo còn do nguyên nhân dị ứng, kích ứng, tổn thương, lượng estrogen thấp và một số bệnh lý khác. Các yếu tố nguy cơ khác gây viêm âm hộ âm đạo bao gồm dụng cụ tử cung IUD, quan hệ tình dục sớm, nhiều bạn tình, tiền sử bệnh lây truyền qua đường tình dục. Nguy cơ viêm âm hộ âm đạo do Candida bao gồm tiền sử nhiễm Candida, giao hợp thường xuyên, dùng thuốc tránh thai, có thai, bệnh AIDS, dùng nhiều kháng sinh hoặc corticoid, đái tháo đường, thụt rửa âm đạo thường xuyên, dùng nhiều thuốc rửa vệ sinh phụ nữ, mặc quần áo chật, sử dụng tampon âm đạo, vaginal spank hoặc dụng cụ tử cung IUD. 2. Các triệu chứng. Các triệu chứng điển hình của viêm âm hộ âm đạo là dịch tiết âm đạo huyết trắng, ngứa và kích ứng, có thể nặng hoặc nhẹ tùy theo từng người. Triệu chứng chính của viêm âm hộ âm đạo do vi trùng là dịch tiết âm đạo có mùi tanh cá, loãng, trắng đục hoặc xám, kèm theo ngứa và cảm giác nóng rát. Sau giao hợp, mùi tanh cá sẽ nặng hơn. Các triệu chứng của viêm âm hộ âm đạo do Candida bao gồm ngứa, rát, giao hợp đau và dịch tiết âm đạo đặc đóng cục màu trắng. Triệu chứng của viêm âm hộ âm đạo do Trichomonas: tiểu buốt, giao hợp đau, dịch tiết âm đạo màu vàng xanh hoặc xám, hôi thối, đôi lúc có bọt.
3. Điều trị. Điều trị viêm âm hộ âm đạo do bất kỳ nguyên nhân nào cũng nên do bác sĩ chuyên khoa quyết định. Không nên dùng các thuốc bán không cần toa, vì dễ gây kháng thuốc và làm cho chẩn đoán gặp nhiều khó khăn về sau. Viện Nghiên cứu Dịch tễ học Mỹ tổng hợp số liệu do 390 bác sĩ chuyên khoa phụ sản cung cấp cho thấy có đến 44% số phụ nữ được chẩn đoán viêm âm hộ âm đạo do vi trùng đã tự mua thuốc kháng nấm để điều trị trước khi đi thăm khám. Viêm âm hộ âm đạo do vi trùng cần được điều trị mỗi ngày bằng metronidazole flazo, protostat hoặc clindamycin cleocin liên tục 1 tuần, thuốc uống hoặc kem bơm vào âm đạo. Viêm do Trichomonas được điều trị bằng metronidazole liều cao, uống 1 lần duy nhất hoặc liều trung bình, uống ngày 2 lần liên tục 1 tuần. Bạn tình nam của bệnh nhân cũng cần được điều trị cùng lúc để tránh lây lan trở lại. Viêm âm hộ âm đạo do Candida thường được điều trị bằng các gel, kem hoặc thuốc đạn đặt thẳng vào âm đạo. Các thuốc kháng nấm thường dùng để trị viêm âm hộ âm đạo do Candida bao gồm fluconazole đường uống diflucan, butoconazole femstat, clotrimazole ginelotrimin, miselex, miconazole monistat, ticonazole bazistat. Thuốc sẽ có hiệu quả sau vài ngày. Phụ nữ nhiễm Candida đã tái phát nhiều lần, cần được điều trị trong nhiều tuần, kết hợp với điều trị phòng ngừa dài hạn. Điều trị hỗ trợ tập trung vào việc tái tạo lại môi trường cân bằng về vi khuẩn bình thường của âm đạo. Lactobacillus acidophilus và L. bifidus được khuyên dùng. Có thể dùng đường uống hoặc bơm trực tiếp vào âm đạo. Bơm thụt rửa âm đạo bằng axit boric có thể giúp axit hóa pH âm đạo để ngăn chặn sự phát triển của những vi khuẩn gây bệnh. Đối với trường hợp viêm teo niêm mạc âm đạo, đặc biệt ở phụ nữ mãn kinh, dùng kem có chứa progesterone thoa tại chỗ có thể giảm bớt các triệu chứng do niêm mạc âm đạo mỏng đi gây nên. Thay đổi chế độ ăn và bổ sung thêm chất dinh dưỡng cũng có thể giúp ích cho việc điều trị viêm âm hộ âm đạo. Các vitamin chống oxy hóa, bao gồm A, C, E và các vitamin nhóm B, vitamin D được khuyên dùng. Các thực phẩm tránh dùng, bao gồm phô mai, rượu, sô-cô-la, nước tương, đường, giấm, thực phẩm lên men. Nên mặc quần lót rộng rãi bằng vải cô tông. Viêm âm hộ âm đạo là một bệnh có triệu chứng nhẹ. Đa số phụ nữ đáp ứng tốt với điều trị. Những viêm nhiễm ở âm đạo, nếu không được điều trị đúng mức, sẽ dẫn đến những biến chứng như viêm phần phụ, pelvic inflammatory disease, viêm nội mạc tử cung, nhiễm trùng sau phẫu thuật. 4. Phòng ngừa. Nhiễm trùng âm hộ âm đạo có thể được phòng tránh bằng những biện pháp sau. Không được sử dụng những thuốc điều trị vi nấm bán không cần toa nếu chưa được chẩn đoán chính xác nhiễm nấm Candida âm đạo. Tránh thụt rửa âm đạo nhiều, vì sẽ gây rối loạn cân bằng vi sinh vật và tạo điều kiện cho chúng xâm nhập lên tử cung và phần phụ. Lau khô người và tránh mặc quần áo ướt sau khi tắm. Tránh trang phục quá chật, nên dùng quần lót bằng vải cô tông. Rửa sạch màng ngăn âm đạo, nắp chụp cổ tử cung, các dụng cụ dùng để bơm thuốc diệt tinh trùng sau khi sử dụng. Nên dùng bao cao su để phòng tránh những bệnh lây truyền qua đường tình dục. Sau khi đi tiểu, nên lau chùi từ phía trước ra sau để tránh đem vi trùng từ phân vào âm đạo. Nên tránh dùng vaginal spank tampon âm đạo để phòng tránh viêm âm hộ âm đạo. Bác sĩ Hoàng Xuân Đại. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.